Chào mừng các bạn đến với series chương trình Cùng Con Trưởng Thành của Phạm Huệ Đan, chủ nhiệm chuyên mục Cùng Con Trưởng Thành của tạp chí Siêu Sao Siêu Nhí. Với những trải nghiệm thực tế khi chăm sóc và nuôi dạy hai bé trong độ tuổi vị thành niên, cũng như có cơ hội để tìm hiểu, học hỏi về những phương pháp dạy con thời đại mới, Phạm Huệ Đan mở chuyên mục này để cùng nhau chia sẻ với các bậc cha mẹ, giúp cho hành trình trưởng thành cùng con là một hành trình tuyệt vời của cả cha mẹ và con cái. Chủ đề số 01: Làm bạn cùng con thời 4.0. Đây là bài viết đã được đăng tải trên tạp chí Siêu Sao Siêu Nhí, kỳ tháng 3 năm 2021. Trẻ con bây giờ quả thật chẳng như trẻ con thời xưa nữa. Nếu như ngày xưa môi trường của một đứa bé đơn giản chỉ giới hạn ở trường học, bạn học, gia đình, anh chị em và vài con vật cưng trong nhà, thì giờ đây môi trường của đứa trẻ đã rộng lớn hơn rất nhiều, với sự tham gia của các chương trình TV phong phú, game, smartphone. Khi trẻ lên cấp 2, phần lớn đều đã có phương tiện liên hệ riêng và tham gia sử dụng mạng xã hội để tương tác kết nối. Chúng ta cũng thừa nhận rằng nhờ sự phát triển của xã hội nói chung và công nghệ 4.0 nói riêng mà trẻ con thời này nhanh nhẹn, thông minh hơn hẳn trẻ con thời xưa. Tuy nhiên, cũng chính sự phát triển này đã dẫn đến một hệ lụy lớn. Đó là sợi dây kết nối, sự tương tác của cha mẹ và con cái trong gia đình ngày càng trở nên mong manh. Bữa cơm tối có lẽ là quãng thời gian dài nhất trong ngày mà cha mẹ và con cái có thể dành cho nhau. Nhưng đâu đó chúng ta vẫn thấy cảnh vừa ăn vừa lướt, hay vừa xem tivi vừa lướt điện thoại. Bố, mẹ, con ngồi cùng nhau mà mỗi người lại đang có một sự quan tâm riêng, một thế giới riêng. Chúng ta đi cùng con vào nhà hàng, trong lúc chờ đồ ăn có lẽ cũng lại là lướt điện thoại. Chúng ta đưa con đi chơi công viên, nhưng có bao nhiêu cha mẹ sẽ dành toàn thời gian cho việc chỉ dạy, hướng dẫn cho con những điều tuyệt vời của thế giới kỳ thú. Làm bạn cùng con trở thành một cụm từ phổ biến trên mạng xã hội, nhưng cũng là một điều ngày càng khó thực hiện trong cuộc sống hiện đại. Và vì vậy, trẻ con ngày càng thiếu điều kiện để phát triển toàn diện về tâm hồn, mặc dù điều kiện vật chất thì có thể có dư. Bố mẹ có biết, khi con lên 6 tuổi, trí não của con đã phát triển 85%, và khi con lên 8 tuổi, trí não của con đã hoàn thiện 100%. Con đã có khả năng tư duy như một người trưởng thành. Vì vậy, độ tuổi 0 đến 6 tuổi được gọi là độ tuổi phát triển vàng mà cha mẹ nên dành thật nhiều thời gian để tương tác và dạy dỗ. Ở độ tuổi này, con như miếng bọt biển. Con sẽ thấm nhuần tất cả thông qua mọi giác quan. Và khi con lớn hơn, thì các cảm nhận của con, thế giới quan, nhân sinh quan sẽ được thể hiện qua các lời nói và hành động. Nếu cha mẹ để ý sẽ thấy, khi con bước vào tuổi dậy thì là khi con thể hiện cá tính rõ nhất. Phần lớn cha mẹ nói rằng lúc này con ương ngạnh, cứng đầu, khó bảo. Tuy nhiên, bản chất khi con ở độ tuổi dậy thì, bắt đầu từ năm học lớp 6, con đã có đủ các kỹ năng cần thiết từ hành vi tới ngôn ngữ để thể hiện những gì mà con đã được thẩm thấu trong thời thơ ấu. Có những đứa trẻ đã có một thời kỳ dậy thì thành công, nhưng không ít đứa trẻ đã dậy thì không vui vẻ, với đầy những tổn thương trong tâm hồn mình và những tổn thương để lại cho cha mẹ. Làm bạn cùng con nghe thì đơn giản, nhưng bản chất để có thể thực hiện được việc này, người đầu tiên cần hiểu chính là cha mẹ. Chúng ta cần hiểu rằng, thứ con trẻ cần nhất ở cha mẹ, đó là thời gian chứ không phải bạc tiền. Vì vậy làm ơn đừng bao giờ quát con mà nói rằng cha mẹ vất vả đêm ngày vì con, khi mỗi ngày không có nổi 30 phút dành riêng cho con để hỏi hôm nay con thế nào, hôm nay con có khó khăn gì cần cha mẹ giúp đỡ hay không. Chúng ta hiểu rằng mỗi đứa trẻ con là một bản thể duy nhất, hoàn toàn khác biệt. Vì vậy,
Hãy ngừng so sánh con với bất cứ ai để con không bao giờ bị tổn thương. Chúng ta cần hiểu rằng con cái đến với chúng ta là do duyên. Vì thuận duyên mà tới, nên hành trình này hãy đi cùng con, giúp đỡ con, chia sẻ với con những khó khăn thuận lợi, định hướng cho con những điều nên làm và những việc cần tránh. Còn thì hãy để con được sống, được là chính bản thân mình. 22 năm hành trình đầu đời, hãy song hành cùng con để chỉ dẫn, định hướng, rồi sau đó tự tin buông tay, cho con được vẫy vùng ở bầu trời riêng của mình. Nói yêu con mỗi ngày, nhiều nhất có thể. Hãy cho con kiến thức, kỹ năng, đạo đức và tình yêu thương. Đó sẽ là hành trang lớn nhất cho con bước vào đời. Đừng nghĩ rằng còng lưng làm lụng để cho con bạc tiền, nghĩa là cha mẹ đang cho con một tương lai tươi sáng. Hãy tạo nên những đứa trẻ sống có trách nhiệm, quý trọng sức lao động, biết giá trị của đồng tiền và luôn thấu hiểu về luật nhân quả. Huệ Đan cũng có 2 cậu con trai tuổi vị thành niên, vô cùng hiếu động và cá tính rất mạnh mẽ. Để có thể song hành cùng những chàng trai đặc biệt này và biến hành trình trưởng thành của con thành một hành trình hạnh phúc của cả gia đình, Đan cũng phải tự học rất nhiều. Hy vọng những chia sẻ của Đan sẽ giúp cha mẹ và con cái nối liền khoảng cách trong gia đình, cả nhà mình cùng nhau trưởng thành trong vui vẻ. Xin gửi yêu thương và niệm lành đến tất cả.